catch up from where we left, right? We said that there is something called as the oral introduction that we are going to do. And you will see that most of the things that we do in English, we first have an oral introduction and then only we enter the material. Thì bây giờ mình sẽ nhắc nhanh lại một chút để mọi người nắm bắt rồi sau đó mình đi tiếp ha. Thì hôm trước đầu tiên là mình sẽ đi cái phần giới thiệu bằng lời, nhưng mọi người biết là với tiếng Anh á, với ngôn ngữ á, thì mình sẽ luôn bắt đầu bằng cái phần giới thiệu bằng lời rồi sau đó mình mới đi đến với học cụ. Then the next thing we do is we enter on to the materials. Okay, so this is where there are hands-on materials with which the children are going to work with, and in this case our material are the grammar boxes. Rồi sau đó thì chúng ta mới đi vào với cái học cụ, cái học cụ thực tế để mà trẻ có thể cầm thao tác và làm việc với nó. Thì cái học cụ ở đây chính là các hộp ngữ pháp. Because we are looking at the grammar boxes, we said that there are some steps that we look at. Okay, the first and the foremost step is going to be that you are going to read the first sentence or the first phrase that is there in the card. Và cái điều đầu tiên và trước hết mà chúng ta sẽ làm đó là với cái hộp ngữ pháp này, đó là người lớn sẽ đọc cái thẻ mà chứa cái câu hoặc là cái cụm từ lên. Đầu tiên là người lớn sẽ làm như vậy. And then we said that once the sentence is read, we do the action. That's the second step. Rồi sau khi mà chúng ta đã đọc cái câu hoặc là cái cụm từ đó lên thì cái bước thứ hai là trẻ sẽ thực hiện cái hành động theo cái câu hoặc là cái cụm từ đó. Once we do that, okay, we then went ahead to say that the child is going to compose that sentence or the phrase with the smaller cards that we have. Rồi bước tiếp theo nữa đó là trẻ sẽ hôm trước mình có cái gọi là thẻ từ và thẻ câu thì lúc này trẻ sẽ dùng những cái thẻ từ riêng lẻ để mà kết hợp để mà tạo lại thành cái câu trước đó. And then we said that the child is going to read the second sentence that is there on the card and he does the action. Rồi tiếp theo nữa là trẻ sẽ đọc cái thẻ thứ hai cái thẻ câu hoặc thẻ từ thứ hai, rồi trẻ sẽ thực hiện cái hành động đó. Then we symbolize the parts of the speech in that with the cards that the child has made. We will use the grammar symbols for it. Rồi lúc này trẻ sẽ gọi là biểu tượng biểu tượng hóa những cái loại từ ở trong câu trẻ sẽ sử dụng những cái ký hiệu của từng cái loại từ để mà xác định và đặt cái ký hiệu tượng trưng của từng cái loại từ này. Then we want the child to have some experience with the grammar boxes, so we ask the children to do a few more sentences on their own. Và mình muốn trẻ có trải nghiệm để mà trẻ có thể trải nghiệm với cái hộp ngữ pháp thì mình sẽ nói trẻ tự nghĩ ra một vài câu. And then we offer the name of the part of the speech that we are doing. Rồi sau đó mình sẽ giới thiệu cái tên gọi của cái loại từ mà mình đang giới thiệu cho trẻ. And if you have sentences, right, that is when we do what we call as transposition. I just keep forgetting that word. Transposition. Transposition. That is the movement of, we move the introduced part of speech, right? In different positions. I remember. Yeah, that's the one. Rồi, sau khi mà trẻ đã làm rồi cái bước tiếp theo là với cái câu đó, mọi người nhớ là với cái loại từ đó thì trẻ sẽ làm cái công việc là trẻ sẽ em không nhớ hôm trước em dịch cái gì mà cái chỗ mà hoán vị, thay đổi cái vị trí điều dịch chuyển cái vị trí của cái loại từ đó, thay đổi cái vị trí của nó ở trong câu. And we did say that in transposition there are two things that we do. One is we move around the part of speech that you have introduced now to see where does it fit between the sentences. That is one way we said. And the second is we remove that part of speech to see what kind of difference it makes to that sentence. Và có hai cái việc mà chúng ta có thể làm ở đây với cái việc mà thay đổi vị trí. Thì thứ nhất là với cái loại từ mình đang giới thiệu này, trẻ sẽ thay đổi những cái vị trí khác nhau ở trong câu để xem thử là cái vị trí nào thì nó phù hợp. Rồi cái thứ hai là trẻ sẽ lấy luôn cái loại từ đó ra
thử xem là cái nghĩa của câu nó có thay đổi gì hay không. So those were the steps, right? And after that, we looked at what we mean by the filler boxes. We spoke about filler box, if you remember, that there are going to be many filler boxes along with each grammar boxes. Rồi sau đó thì chúng ta nói về những cái hộp filler, mọi người nhớ không? Đi cùng với các cái hộp ngữ pháp này nè, là mình sẽ có một số những cái hộp filler. So these filler boxes, we have the words, okay? The composition of those words are there in those filler boxes, along with the cards on which we have sentence, right? And the children work with this filler box along with the grammar boxes. Và trong các cái hộp filler này thì nó sẽ có các cái thẻ câu và các cái thẻ từ. Thì trẻ sẽ làm việc ngoài cái hộp ngữ pháp, có nghĩa là với cái hộp ngữ pháp á, thì trẻ sẽ làm việc cùng với các cái hộp filler này. And another thing is that with these filler boxes, sometimes in the part of speech, we go into further exercises, okay? So we may be using some of the cards of the filler box itself to do some of those exercises. Rồi, với những cái hộp filler này thì mình có thể đi vào mở rộng ra một số cái bài tập. Và có một số bài tập á, thì mình sẽ làm với những cái thẻ ở trong chính các cái hộp filler này. We also said that the cards of each filler box are coded, okay? We write the number of the box, the grammar box, and which number of filler box it belongs to. So we code them with the numbers, and so we have to help the children to understand that coding. Và mình cũng nói đến cái việc là các cái hộp filler này và các cái thẻ ở bên trong hộp á, nó sẽ được mã hóa để mình biết được là cái thẻ nào nó đi theo cái hộp filler nào, thì mình cần phải giúp cho trẻ biết được cái điều này. Okay, so now I think that is where we stopped in the in the previous class. Let's look further today. We are looking at the command cards. Thì đó là cái điểm mà chúng ta dừng lại ở buổi hôm trước ha. Bây giờ mình sẽ đi tiếp với lại các cái thẻ mệnh lệnh. Hôm nay mình đang học tiếp ngôn ngữ á chị Vân, hộp ngữ pháp ạ. So in all the steps of the grammar boxes that I gave you, you can see in that there is no mention of command cards. So which means that we call it as the printed command cards, okay? So which means that these command cards are introduced by the adult after the children have worked with the grammar box of that speech. Và như hôm trước mọi người thấy cái bài trình bày liên quan đến hộp ngữ pháp á, thì cô chưa hề đề cập gì đến những cái thẻ mệnh lệnh được in sẵn này. Điều này có nghĩa là các cái thẻ mệnh lệnh này sẽ được giới thiệu bởi người lớn sau khi mà trẻ đã làm việc với hộp ngữ pháp với cái loại từ cụ thể đó. And the purpose of using our grammar command cards, right? It's to extend the work and to give further experience to the children with regard to that part of speech that you have introduced. Và cái mục đích mà mình có các cái thẻ mệnh lệnh này là để mình có thể mở rộng cái trải nghiệm của trẻ khi trẻ làm việc với hộp ngữ pháp, cũng như là trẻ có thể further experience with the work and what else, ma'am? Further experience with work of that part of speech that we have introduced. Yeah. Thì cái mục đích của hộp ngữ pháp là để trẻ có thêm trải nghiệm cũng như là trẻ có thể làm việc sâu hơn với cái loại từ, về cái cách dùng của cái loại từ mà đang được giới thiệu với cái hộp ngữ pháp đó. So which means that every part of speech has a grammar box, and every grammar box has a command card box, and that command card concentrates on the part of speech that you are concentrating with that grammar box. Và mọi người hình dung là mỗi cái hộp ngữ pháp á, thì nó sẽ tập trung vào giới thiệu một cái loại từ cụ thể cho trẻ, đúng không ạ? Nghĩa là mỗi loại từ thì nó sẽ có mỗi cái hộp ngữ pháp để giới thiệu cho trẻ, và mỗi cái hộp ngữ pháp thì nó sẽ có các cái hộp đựng các cái thẻ mệnh lệnh đi cùng. Thì các cái thẻ mệnh lệnh đi cùng này nó sẽ tập trung vào cái việc là tập trung vào cái loại từ của cái hộp ngữ pháp đó.
You have seen command cards when we have spoken of experiments, right? When we did experiments with geography, we spoke about it at that point of time. This is also another kind of command card. And the very word command means that something is being said by that card in the form of writing, and the person who's reading that card should follow that command or and do that action. Thì mọi người cũng đã từng gặp các cái thẻ mệnh lệnh này khi mà mình thực hiện các cái thí nghiệm, mọi người còn nhớ không? Thì những cái thẻ mệnh lệnh này á, cái từ mệnh lệnh của cái thẻ nó nói lên được là những cái điều gì mà được viết ở trong cái thẻ này nè. Thì khi một người nào đó đọc những cái được viết trong cái thẻ này, phải làm theo cái mệnh lệnh được viết ở trong thẻ đó. Sometimes, these command cards may involve younger children. Sometimes it may, when I say younger children, I read a command which says something and I'm doing it alone, and I might want to take help from a younger child, okay? Depending on what the command says. Sometimes it can be a group of people, okay? It can be a group. So, sometimes it can be to go and bring a material from somewhere, from another classroom, there can be anything in that command, but it will be related to that part of speech. Thì trong những cái thẻ mệnh lệnh này nó có thể sẽ có liên quan đến những cái trẻ nhỏ hơn, có nghĩa là để thực hiện cái mệnh lệnh đó mình cần nhờ trẻ nhỏ hơn, hoặc là có một số mệnh lệnh cần để mà thực hiện được cái mệnh lệnh đó thì nó cần một nhóm, hoặc là có thể là những cái mệnh lệnh như là đi mang đồ vật từ một cái phòng học khác sang một cái địa điểm khác. Thì những cái thẻ mệnh lệnh này nó có thể là bất kỳ cái mệnh lệnh nào ha. I think the material is already there at the center from what I understand. So probably, in the practice sessions, make that effort to look at those command cards and see what they are and how they are worded and how they highlight any part of speech. Theo như tôi biết thì cái học cụ nó đã có ở môi trường, ở trung tâm thực hành rồi. Cho nên khi mà các bạn đi thực hành á, thì các bạn hãy dành một chút nỗ lực để mình xem các cái thẻ mệnh lệnh này, để mình xem là những cái mệnh lệnh này nó được viết như thế nào, nó có những cái mệnh lệnh gì trong đó, và cái cách mà các cái thẻ mệnh lệnh này nó làm nổi bật cái loại từ đó lên như thế nào. You heard me say that, in the filler boxes, there are some more cards which can be worked for other exercises. So now let us look at what these other exercises are. What do we mean when we say that? Hôm trước ở các cái hộp filler mình có nói là sẽ có một số các cái hộp, những cái thẻ trong các cái hộp này sẽ được sử dụng cho các cái bài tập. Vậy bây giờ mình sẽ tìm hiểu xem những cái bài tập này là gì nhé. Most of our parts of speeches, they don't just remain as only a part of speech, right? They have other categories, they have other ways of functioning that we need to look at. Sometimes they are classified in a certain way. So when we say other exercises, we are actually talking of those other or detailed classification about that particular part of speech. Khi mà chúng ta nói đến các cái loại từ á, thì nó không phải là nó chỉ ở dạng các cái loại từ, mà đôi khi nó còn có những cái phân loại, nó còn có những cái chức năng khác nữa. Thì những cái bài tập này nó sẽ giúp cho chúng ta đi chi tiết hơn về cái loại từ đó. So having said that, this may not be true to all the part of speech, okay? There are some parts of speech where there is no further, there's no classification. Like for example, exclamation mark, right? When you talk about an exclamatory remark that we do, and that is an interjection. That is one of the part of speech. That's it. That's all it is to it. There is nothing beyond that. There is no classification. There's no further study. There's nothing much over there, right? But when I say noun, there are many more things that you can do in noun. Mặc dù mình nói như vậy nhưng mà nó không có nghĩa là cái điều này nó sẽ đúng với tất cả các loại từ ha. Ví dụ như những cái mà nó liên quan đến những cái cảm thán hay là interjection, hay là những cái thán từ á, thì nó sẽ không có những cái mà mở rộng như vậy.
Nhưng mà nếu như mình nói đến loại từ mà danh từ thì bên trong cái danh từ này nó sẽ có rất là nhiều những cái phân loại nhỏ hơn ở bên trong, đúng không ạ? Okay. So, with certain important parts of speech, there are some other aspects to be explored. It can be like classification, it can be tenses, right? And there are separate exercises for all of this. Thì với một số loại từ cụ thể thì mình sẽ có những cái bài tập để mà mình đi chi tiết hơn, có thể là về cái cách phân loại hoặc là về thì với mỗi cái loại từ cụ thể nó sẽ có những cái bài tập dành riêng cho nó. So at the end of all this work as a passage between our grammar boxes and the passage to understand grammar in the way you and I did at school, probably, right? The children are helped with these exercises. Thì với cái hộp ngữ pháp và cái cách mà chúng ta có thể gọi là hiểu được ngữ pháp thì trẻ sẽ được sự trợ giúp từ những cái bài tập này. So the children can take sentences and they can work, they can make their own sentences, or they can take the sentences from their box, which is there, and they can work on that at a grammatical level. Sorry, ma'am, please The repeat. children can take sentences, they can make their own sentences, okay? And they can work with them at a grammatical level with these exercises that we are introducing. Okay. Thì trẻ sẽ có thể tự tạo ra những cái câu, trẻ tự tạo ra câu và trẻ sẽ làm việc với cái câu này ở cấp độ ngữ pháp khi mà chúng ta giới thiệu những cái này cho trẻ. So it's something like, just to give you an idea, when we say noun, okay? Now, I don't know whether it is going to be same thing for you in Vietnamese, in your language, right? So when I say noun, let me take my name, Deepa, right? So it is a noun, but it's not just a noun, it's a proper noun, right? So that is a classification. You have proper noun, you have common noun, you have abstract noun, right? Noun is a basic definition. It's a general thing to say, okay, all names of people, place, animal, things, all of that is noun. We know that. But then in that, there is classification. You have proper noun, common noun, right? You have abstract noun, you have concrete noun, you have different nouns. Để tôi lấy một cái ví dụ ha, tôi không biết là nó có giống trong tiếng Việt hay không. Để tôi lấy cái ví dụ là với danh từ là tên của tôi luôn đi, là Deepa. Thì Deepa nó là một cái danh từ riêng, đúng không? Thì ngoài danh từ riêng ra thì chúng ta còn có những cái danh từ chung, hoặc là danh từ trừu tượng, rồi danh từ cụ thể. Nó có những cái phân loại khác nhau của danh từ như vậy. So a grammar box does not tell you what kind of noun it is. Is it a common noun? Is it, is it a proper noun? It doesn't. It does not tell you. Okay, it just says noun. And that's enough for the children in the beginning. But then it's not enough because they have to enter into the details. That is where these exercises come in. Thì ban đầu với cái hộp ngữ pháp nó sẽ không có chỉ ra được cho trẻ biết đó là danh từ chung hay danh từ riêng, đúng không? Nó chỉ cho trẻ biết đó là danh từ thôi. Thì ở cái thời điểm ban đầu như vậy là đủ với trẻ. Nhưng mà sau đó thì trẻ cần phải đi vào chi tiết hơn nữa. Thì đó là khi mà các cái bài tập sẽ hỗ trợ cho trẻ. For these exercises, as I told you earlier, we may take the cards from the filler boxes, and sometimes we may not use the card from the filler boxes. We might make our own material, our own card material, and use it to introduce any of these classifications. Như tôi có nói là các cái bài tập này sẽ có lúc là chúng ta sẽ sử dụng những cái thẻ ở trong các cái hộp filler. Nhưng mà có những khi chúng ta sẽ không sử dụng thẻ trong hộp filler luôn, mà chúng ta sẽ cần phải tự chuẩn bị những cái thẻ này cho các cái bài tập. Okay, so it can also be like, they take a sentence, right? They parse them, that is, they analyze them, the sentence, they write the sentence, okay? And they might want to underline the noun, and then they might want to go into detail and say,
what kind of a noun it is, and they might want to use a symbol. The symbol what I showed you earlier, right, what we saw, those are the basic symbols. We also have advanced symbols. Khi mà trẻ viết ra một câu, sau đó trẻ sẽ phân tích cái câu này, trẻ sẽ phân tích câu này rồi sau đó trẻ sẽ nhìn vào cái danh từ á, và để trẻ xác định xem là đây là cái danh từ gì, trẻ sẽ đi chi tiết hơn và cái danh từ này là danh từ gì. Thì với cái ký hiệu mà hôm trước các bạn thấy về danh từ á, thì những cái ký hiệu của các cái loại từ này đó là ở cấp độ cơ bản. Mình còn có các cái ký hiệu của các cái loại từ ở cấp độ cao cấp hơn nữa. Okay, so we have to introduce these abstract symbols or advanced symbols to the children also, and this is done in our exercises as we introduce the various classifications of the parts of speech. Và những cái ký hiệu mà gọi là những cái ký hiệu cao cấp này á, thì nó sẽ được giới thiệu cho trẻ khi mà chúng ta giới thiệu những cái bài tập đi vào những cái chi tiết của các cái loại từ. So at one point we also have another material. We also have something called as our work charts. Okay, and now this work chart is not there for all the parts of speech. Okay, for some of them we have something called as work charts, where you have big charts and the children will be working with the chart. And again, for that we might use cards from the filler box, or we might use cards that we have made. Và sẽ có một số cái bài tập đó, nó sẽ không phải dành cho tất cả loại từ mà sẽ có một vài cái loại từ, thì sẽ có cái bảng làm việc. Thì lúc này trẻ sẽ làm việc với cái bảng làm việc này, và trẻ sẽ sử dụng những cái thẻ từ những cái hộp filler hoặc là những cái thẻ mà chúng ta tự chuẩn bị cho trẻ. So you see, for the children of 6 to 9 years, a lot of work with the material is being done, where the children are experiencing grammar, where the children are using their hands, their senses to work with grammar, with the grammar boxes. Okay, and that is where we know that Montessori stressed so much on it as psychogrammar. Thì với trẻ trong độ tuổi từ 6 đến 9 tuổi á, thì chúng ta sẽ phải chuẩn bị rất là nhiều học cụ hơn. Cái lượng học cụ nó sẽ rất là nhiều để mà trẻ có thể làm việc với đôi tay, với các cái cảm giác của trẻ, để mà trẻ có thể trải nghiệm được ngữ pháp, như là cái điều mà bà Maria Montessori đã nhấn mạnh rằng là cái này gọi là tâm ngữ pháp. But that cannot be the same approach that we want to take for the 9 to 12 years. Yeah, we will be using some materials at some point of time, but the level at which we use materials will not be as much as we use for the 6 to 9. Nhưng mà mình sẽ không có gọi là có cái cách tiếp cận giống hệt như vậy với trẻ từ 9 tới 12. Với trẻ từ 9 tới 12 thì cái số lượng học cụ, cái mức độ học cụ nó sẽ ít hơn nhiều so với cái mức độ học cụ mà mình dùng cho trẻ 6 đến 9. Okay, so let's look at what are approaches for the 9 to 12, right? So in the 9 to 12 age group, we need to have few examples or few different examples of traditional grammar textbooks. Bây giờ mình sẽ tìm hiểu về cái cách tiếp cận của trẻ 9 đến 12 ha. And when I say that, pardon me, ma'am, I haven't finished yet. Oh, sorry. I thought you stopped. So yeah. Yeah. Thì ở trẻ 9 đến 12 thì cách tiếp cận sẽ khác một chút, đó là mình sẽ đưa vào những cái ví dụ, những cái ví dụ khác mà mình sẽ lấy từ, gọi là từ những cái sách ngữ pháp truyền thống. When I say that, right, when I say traditional grammar textbooks, please underline it. I don't mean to say that you are going to give one textbook, you choose one textbook, and let me say you have 10 children in your environment, okay, and you give all 10 of them one textbooks. I don't mean that you're going to issue textbooks, okay.
các bạn hãy gạch chân dưới cái từ mà khi tôi nói cái sách ngữ pháp truyền thống ha. Khi tôi nói điều này nó không có nghĩa rằng là các bạn sẽ phát cho mỗi trẻ một cái cuốn sách ngữ pháp như vậy. Các bạn gạch chân dưới để mình lưu ý cái điểm này. What I mean to say is that you can keep textbooks there as reference for the children. So I might have one textbook like the Renan Martin grammar book. I might have another like maybe a Cambridge grammar textbook. I might have another one like an Oxford grammar textbook, you know. So they are just kept there in the environment for your children to refer when they need. It's not a textbook to take home and, you know, give homework, not that. Ok, thì cái ý của tôi khi tôi nói đến cái sách ngữ pháp theo cái cách tiếp cận truyền thống á, nó có nghĩa là các bạn sẽ có cái sách ngữ pháp này để ở trong môi trường để trẻ tham khảo khi trẻ cần. Ví dụ như là mình sẽ có một cái cuốn sách ngữ pháp của Cambridge hay là một cái cuốn sách ngữ pháp của Oxford và mình để ở trong môi trường để trẻ tham khảo, chứ không phải là cái sách này mình sẽ phát cho trẻ rồi trẻ đem về nhà và trẻ làm bài tập về nhà, nó không phải như vậy ha. Mà cái mục đích là để trong môi trường để trẻ tham khảo. So if you remember in one of the previous lectures, I don't remember where, but I know that I have said this to you that, you know, what is happening in your country, right? There are certain guidelines. Every country has certain guidelines that they give you, they give the education institution, you know, in some form or the other, to say that if a child is at this level, at this age, then this child should be taught this, and this. Okay. So when you keep these reference book, okay, it helps the children to look at those books and also be at par with what you are doing or what is expected out of them by your country. Thì tôi không biết là ở trong một cái buổi nào đó trước đây tôi có nói với các bạn ha về cái việc là kiểu như là nhà nước hay chính phủ sẽ đưa ra một số những cái hướng dẫn đến những cái tổ chức giáo dục á, là ví dụ như đến cái cấp độ này, đến cái độ tuổi này thì trẻ cần kỳ vọng là sẽ đạt được những cái điều này. Thì khi mà mình có những cái sách theo cái cách tiếp cận truyền thống như vậy ở trong môi trường thì nó sẽ giúp cho trẻ kiểu như là trẻ cũng học được, cũng nắm được những cái mà giống như trong cách tiếp cận truyền thống để mà trẻ đạt được những cái điều này, để mà giống như trẻ đạt được cái mức độ mà trẻ cần phải đạt được theo cái mà người ta đưa ra. So underline that word, those words, for reference. Okay. It's not given as a textbook. I don't know in your country whether the traditional children receive textbooks, but in India, every child receive a book, and in one class, all the children have the same textbooks. So we don't mean that. Thì cái textbook ở đây em hiểu cô nói giống như là cái sách để mà làm bài tập đó mọi người. Thì mọi người ở đây mọi người nhớ ghi chú là cái sách gọi là cái sách ngữ pháp này nè là để tham khảo thôi ha, và gạch chân dưới cái từ tham khảo luôn. Không biết ở Việt Nam như thế nào, nhưng mà ở bên Ấn á, thì những cái sách mà để làm bài tập như vậy thì mỗi trẻ đều có một cái cuốn sách như vậy và mang về nhà làm bài tập giống hệt nhau. Thì ở đây cô muốn mọi người đừng có hiểu nhầm như vậy nha. I also don't mean that if you keep these books, there are no more presentations for you to give. Okay. They are reference books. So there are times that we are going to also refer to those books. We sometimes need some sentences. We sometimes want to analyze different kind of sentences, right? And that is a time when probably we can introduce that concept to the children, and they can reach out to this book to you know, get some examples and practice further with what they have learned. Và khi mà tôi nói là cái sách này để tham khảo nó không có nghĩa là khi mình có cái sách này trong môi trường thì mình không cần phải làm bài trình bày cho trẻ nữa ha, nó cũng không phải là cái ý mà tôi muốn nói. Mà tôi muốn nói là ví dụ như khi mà mình giới thiệu cho trẻ, mình có những cái câu, mình phân tích câu, mình muốn giới thiệu một cái khái niệm cụ thể đến cho trẻ, thì lúc đó mình có thể giới thiệu cho trẻ rằng là trẻ có thể tham khảo thêm ở trong sách này để xem thêm những cái ví dụ ở trong này. But at no point of time, okay, are you going to say, I want you to do page number 42, exercise 3,
there are 15 questions. I want you to do all those questions and practice it. We never give this kind of a work. But if a child wants to do it, he is very interested. And I think that, I want to do it myself. If the child has chosen it, it's completely his piece of work. But we are not going to suggest or expect the child to do it. Và có một cái điều mà chúng ta sẽ không bao giờ làm với cái sách này, đó là mình sẽ không bao giờ nói với trẻ con hãy đi lại, con mở cái sách trang 48 ra, có 15 câu hỏi, con hãy làm 15 câu hỏi này. Mình sẽ không bao giờ giao cho trẻ cái công việc như vậy. Tuy nhiên nếu trường hợp trẻ rất là hứng thú và tự bản thân trẻ rất là muốn thực hiện cái bài tập này, thì đó sẽ chính là cái công việc của trẻ, trẻ tự muốn làm nó. Chứ người lớn mình sẽ không giao cho trẻ, cũng như là không có kỳ vọng là trẻ sẽ làm những cái bài tập trong cái sách này. Okay, and one more thing is that we say grammar is a rule, is a structure, there is a rule, and a lot of those to say that it's a framework for us, right? But even in this framework, sometimes we have exceptions. Even in this framework, we follow one rule and suddenly say, no, in this sentence, it is not like that, right? There are certain things which can be exceptions. So instead of us giving that exception to the children as a presentation, okay, the children are going to be able to look at those exceptions. They come across those exceptions and they can refer to this grammar book to see what those exceptions and those details are. They can do it independently. Và như mọi người biết đó, khi mình nói đến ngữ pháp là nó sẽ có rất là nhiều những cái cấu trúc, những cái nguyên tắc, đúng không? Và nó giống như là một cái khung sườn để mà chúng ta sẽ thực hiện theo. Nhưng mà đôi khi nó cũng sẽ có những cái trường hợp ngoại lệ mà nó không có đi theo cái khung sườn, cái khuôn khổ này. Thì chúng ta sẽ không có chúng ta sẽ không có thực hiện những cái bài trình bày để mà giới thiệu những cái trường hợp ngoại lệ này đến cho trẻ, mà chúng ta sẽ để cho trẻ tự trải nghiệm và tự bắt gặp những cái trường hợp ngoại lệ này, và trẻ sẽ sử dụng cái sách ngữ pháp này để tham khảo, để tìm hiểu về những cái trường hợp ngoại lệ này. Có nghĩa là trẻ có thể tự mình bắt gặp và tham khảo trong sách để mà tự biết được, tự nhận biết được những cái trường hợp ngoại lệ này. And so, grammar is very similar to mathematics, okay? Sometimes you want the right answer. So we want to say that this is the correct answer. This is a proper noun. This is a common noun. I'm taking an easy example, but there are many, many things. When we do sentence analysis, you don't even know whether I'm right, whether I'm wrong, is somebody else right, somebody else wrong, whether I agree or I don't agree, okay? So there is going to be a lot of comparisons. There are going to be a lot of agreement. There is going to be a lot of disagreement that the children are going to come across when they are working with the grammar work. And in 9 to 12, definitely this is going to happen. Và cái việc mà mình làm cái gọi là ngữ pháp này nó cũng khá là giống với toán, đúng không? Đôi khi mình muốn có được những cái câu trả lời chính cụ thể là liệu là cái này nó đúng hay là nó sai. Nhưng mà đôi khi, cho nên chính vì vậy mà đôi khi mình cũng không biết được là nó đúng hay là nó sai, cho nên khi mà trẻ làm việc á sẽ có rất là nhiều những cái sự so sánh. Sẽ có những cái lúc là trẻ đồng thuận với nhau và có những lúc là sẽ không đồng thuận với nhau, và cái việc này nó sẽ diễn ra rất là nhiều với trẻ từ 9 đến 12 khi mà trẻ làm ngữ pháp và phân tích câu. The very fact that, I agree to you, I disagree to you, I'm comparing, what does it mean? For me to even do that, I have to talk to you, right? We have to discuss. We are going to argue. We are going to say, no, I think it is like this. You're going to say, no, not at all. I think it's like that. And then I'll be like, why are you saying that? And you'll ask me, why are you saying that? So that means, and our work is done, right? Because I'm not looking at whether your answer is correct, your answer is wrong. I am looking at how I can make you reason out. I can make you discuss. I can make you give respect to the other person to say that, okay, this is his thought. It may be right, it may be wrong, but I have to respect it, right? So I am looking at those characteristics that the children have. Và
với trẻ 9 đến 12 khi mà trẻ làm cái công việc này, trẻ bắt đầu có những cái gọi là những cái tranh luận về cái công việc của trẻ. Ví dụ như là một trẻ thì nói rằng là không, trẻ nghĩ theo như thế này, một trẻ khác thì nói là không, trẻ khác lại nghĩ theo cái cách như thế kia. Thì lúc này cái cuộc tranh luận nó sẽ diễn ra, đúng không? Và trẻ sẽ bắt đầu đặt câu hỏi với nhau là vậy thì đầu tiên là trẻ, khi mà trẻ nói là trẻ theo cái cách này thì trẻ phải có cái lý do, trẻ giải thích vì sao nó lại theo cái cách đó. Rồi bạn kia cũng vậy, bạn kia cũng nói là tại sao bạn lại nghĩ theo cái cách kia. Thì khi mà như là vậy là giống như là cái công việc của chúng ta nó đã hoàn thành, đúng không? Bởi vì là trẻ hiểu được là tại sao nó lại như vậy và trẻ có cái lý do cho cái điều đó, và đồng thời là trẻ cũng tôn trọng người khác và lắng nghe những cái suy nghĩ khác từ người khác. Does that mean that I'm happy that children get a wrong answer? I don't mean that also, right? But what I mean to say is my first priority is to this, okay? My next priority will be there to make sure that they get the concept right and they are able to get the right answer. Sometimes we never get an answer in grammar, okay? We because there are different ways culturally how we accept certain sentences. Okay. And English was never our language anyways, right? It doesn't belong to us actually, except that it's an official language and you need to use it. But you do help the children to get the right way of looking at things grammatically. Thì cái điều mà tôi nói đó nó liên quan đến cái đặc điểm của trẻ ha, chứ tôi không có ý là tôi sẽ vui khi mà trẻ gọi là trẻ làm sai, mà cái ưu tiên đầu tiên là nó liên quan đến cái đặc điểm của trẻ trước, rồi sau đó tôi cũng sẽ vẫn bảo đảm được là trẻ vẫn thực hiện nó đúng theo ngữ pháp. Bởi vì cái ngôn ngữ với ngữ pháp đôi khi mình không có được cái câu trả lời chính xác, mà đôi khi có một số cách nó được chấp nhận về mặt văn hóa, và giống như là tiếng Anh là nó là một cái ngôn ngữ, nó là một cái ngôn ngữ chính thức và mọi người và được sử dụng ở Ấn như cô nói thì là đó, kiểu như là mình biết cái đặc điểm của trẻ và mình ưu tiên cho cái việc đó, nhưng mình vẫn phải bảo đảm là về mặt ngữ pháp trẻ vẫn biết được cái đúng, cái cách đúng của nó. Sometimes, you and I may not know an answer. Really, I'll tell you, I've come across it so many times. Children have come with something and I'm like, I don't know. I don't know what the answer is, and then I've gone running to some grammar experts. I've brought in some people who are good at grammar so that they can help the children and they can discuss with the children. So it's okay if you don't know something. It's okay if you don't have the right answer. It is okay at that moment. You have to tell the children, I really don't know, but let's figure it out. Let's find out. And you can always seek help from outside, get an expert who can talk to the children, get a resource person who can help the children at it. Và bởi vì là có rất là nhiều cái trường hợp là trẻ sẽ bắt gặp những cái trường hợp ngữ pháp mà thậm chí là chính bản thân tôi cũng không biết. Và lúc này thì khi mà trẻ đến hỏi thì tôi cũng sẽ nói là cô thực sự cũng không biết nữa, nhưng mà chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu. Và tôi sẽ đi tìm những cái chuyên gia trong cái lĩnh vực này để mà mời họ đến để mà có thể thảo luận cùng với trẻ. Cho nên cái việc mà mình không biết một cái lĩnh vực gì đó, một cái điều gì đó mà trẻ hỏi mình thì nó không sao cả ha. Mình cứ nói với trẻ là cô cũng thực sự là không biết nữa, và chúng ta sẽ tìm hiểu, và mình có thể là mình sẽ đi tìm hiểu hoặc mình sẽ mời những cái chuyên gia đến như vậy. And another thing is that please note that the grammar boxes are important. You might feel children very early understanding the nuances of grammar. Don't suddenly jump to the grammar books. Okay, grammar boxes are not designed to take the place of grammar books, but at the same time we don't want to hurry and introduce grammar books. We're not in hurry to introduce the book. Let the children work with the book. I'm talking about 6 to 9, right? For about 6 to 9, we are not in a hurry to introduce the grammar books. Okay. We want them to experience with the grammar boxes. Sometimes children work very nicely with the grammar boxes and you will be like, oh, my child already knows how to do it. Let me get a book and give. That's very dangerous. Don't do that. Okay. Give them a lot of work with the grammar boxes or the exercises that you have. Okay. But at the same time,
Our grammar boxes are not designed to say that that grammar books are no good. We are not saying that also, because grammar books are abstract, and so 9 to 12 age group need that support later. Ok. Và quay trở lại với cái độ tuổi, cái nhóm từ 6 đến 9 tuổi á, thì cô nói là với cái nhóm 6 đến 9 thì mình sẽ không có vội vàng gì trong cái việc là giới thiệu sách ngữ pháp cho trẻ, mà cái hộp ngữ pháp nó rất là quan trọng, cho nên là mình hãy để cho trẻ làm việc thật là nhiều với hộp ngữ pháp, làm việc với những cái bài tập ở trong hộp ngữ pháp này. Bởi vì có những trường hợp á, mình có khi là mình thấy là trẻ đã làm việc rất là tốt với hộp ngữ pháp rồi, và mình nghĩ là mình có thể giới thiệu sách cho trẻ, nhưng mà mình khoan ha, mình đừng có vội, mình hãy để cho trẻ làm việc với hộp ngữ pháp thật nhiều. Đến cái giai đoạn 9 đến 12 á, thì bởi vì cái sách ngữ pháp nó là một cái rất là trừu tượng, thì đến cái giai đoạn 9-12 thì lúc đó trẻ sẽ cần đến cái sự trợ giúp từ sách ngữ pháp. Do they have any questions before I go ahead? Mọi người có câu hỏi gì ở đây trước khi cô đi tiếp không ạ? No? Okay. So let's go ahead, right? The next thing that I have to talk about is extension towards other languages. Cái điều mà tôi sẽ nói tiếp theo đây á, là mở rộng ra những ngôn ngữ khác. As I said in the beginning, English is not our language over here in India. And I think the same goes to you. English is not your language over there. Your language being Vietnamese, and India has too many languages. We have something that we go on a national level. We have a mother tongue, which is different. We have a local language, which is different. So a child here automatically knows by the age of 6, our children know 4 to 5 languages anyways. Thì như hôm trước tôi có nói với các bạn ha, là tiếng Anh nó cũng không phải là ngôn ngữ của chúng tôi, cũng như ở Việt Nam cũng vậy, tiếng mẹ đẻ của các bạn là tiếng Việt. Còn ở Ấn á, thì sẽ có rất là nhiều cái ngôn ngữ, từ cái cấp độ là quốc gia đến địa phương rồi đến tiếng mẹ đẻ. Thì một đứa trẻ ở Ấn khoảng 6 tuổi á, thì một cách rất là tự nhiên là sẽ biết được khoảng 4 đến 5 cái ngôn ngữ khác nhau. And at one point of time, there was so much of craze for English, you know. Even in India, parents were like, we want English. Whatever you do, we want English, right? Even if they don't know English, they wanted English for their children, right? That is a craze that we had. And today our government is saying that up to the age of 10 years, it's very, very important that you teach the children you know, in the mother tongue or in the local language. They are stressing on that a lot nowadays. So for us, in majority of the places, English is just another second language, but there are many places where English is considered as the first language in the school. Cho nên là và có một cái khoảng thời gian mà giống như người ta rất là có nhu cầu cho tiếng Anh á, kiểu như là phụ huynh đến trường là cứ nói là phải có tiếng Anh, thậm chí là phụ huynh không biết tiếng Anh cũng nói là phải có tiếng Anh. Thì hiện tại ở Ấn thì người ta chính phủ người ta nói rằng là người ta nhấn mạnh là đối với trẻ khoảng 10 tuổi á, thì phải tập trung vào tiếng mẹ đẻ. Cho nên là sẽ có một số nơi thì là tiếng Anh nó sẽ là cái ngôn ngữ thứ hai, nhưng mà cũng có một số nơi thì tiếng Anh nó như là cái ngôn ngữ đầu tiên. So what we do is, when we come to our grammar boxes, we use the same grammar box, okay? But we use it with our local language or the second language that we have in school. So what I mean to say is, you have the grammar box of noun, which you have anyway seen how it looks. It has noun written on it, right? You can make similar type of grammar box for your language, for the Vietnamese language, depending on the structure. Thì ở đây ha, với cái hộp ngữ pháp này nè, thì mình hình dung là ví dụ như ở Việt Nam mình thì là tiếng Việt đi, thì ví dụ như hôm trước mọi người thấy cái hộp ngữ pháp của danh từ á, thì mình cũng sẽ thiết kế những cái hộp ngữ pháp này cho nó phù hợp với cái cấu trúc của cái ngôn ngữ của mình như là tiếng Việt.
Yeah, so I see that somebody has mentioned that it's now happening in Vietnam, that parents are asking for English, right? I think that's the hype of English. I mean, I don't say you should not give English, but if you're offering English side by side, you can give importance to your language also. And I think it's very important that children connect to our language, right? Because it binds them culturally, it helps them to be grounded to your culture, to your language, to your people, to your country. And that is a huge identity that an individual can have. So it's very important that even if parents say that, you have to say them, along with that, we are also going to give this. You can't say no, right? Giống như anh Sĩ nói ha, thì ý của tôi không phải là mình không nên giới thiệu, nhưng mà cái tiếng Anh này nè, mình sẽ giới thiệu song song với cái tiếng mẹ đẻ, và mình vẫn nhấn mạnh cái tầm của cái tầm quan trọng của tiếng mẹ đẻ. Bởi vì trẻ cần phải được gắn chặt và kết nối với lại cái văn hóa, cái con người, cái đất nước, cái gọi là cái nơi của mình. Bởi vì khi mà trẻ có cái sự gọi là kết nối chặt chẽ từ cái tiếng mẹ đẻ, cái văn hóa, cái con người như vậy, thì nó sẽ giúp cho trẻ có được một cái như là một cái nền rất là vững chắc, và nó cũng giúp cho trẻ có được một cái căn tính, gọi là xác định cái căn tính cụ thể của trẻ khi có được cái sự kết nối này. Okay, so how are we going to look at it, right? I told you one way of doing it is a grammar box that you have. You saw those words that we have in the filler boxes, right? So those words, you can straight away have the words even in your Vietnamese language. You can have the sentences in Vietnamese language, and you analyze it in the same way. That is, I'm assuming you have those 9 parts of speech. If you have more, then you have to design it. If you have less, then you'll have to see what to do. Rồi, thì với những cái hộp filler thì chúng ta cũng sẽ chuẩn bị những cái thẻ câu và thẻ từ ở trong đó bằng tiếng Việt của mình. Còn cái số lượng hay cái loại từ thì cô không biết là tiếng Việt của mình nó nhiều hơn hay nó ít hơn ha. Thì cái đó mình phải tìm cách để mình điều chỉnh cho nó phù hợp. Okay. Like for example, you saw the box, the first box, right? The box 2. It says article and noun, correct? That's what we said it was. In our language, like in the local language here, Kannada is a language, that's the name, Kannada. Okay, and we don't have articles. There's no article at all. So in front of a noun, I cannot put article. So my box 2 for the language here, I cannot use box 2. I should directly go to box 3. So box 3 is my first box. Okay. Mọi người nhớ cái hộp đầu tiên của cái hộp ngữ pháp là cái hộp số 2 là nó có mạo từ và danh từ trong tiếng Anh không? Thì cái ngôn ngữ ở bên cô là Canada, tiếng gọi là Canada thì nó không có mạo từ. Thì cô sẽ không có dùng được cái hộp số 2 là mạo từ và danh từ này. Mà lúc đó cô sẽ đi đến cái hộp số 3, và cái hộp số 3 nó sẽ là cái hộp đầu tiên của cô. Okay, so I don't know if in Vietnamese you have something like that. So you'll have to look at it. There might be a part of speech that does not exist at all for you. Like for us, articles don't exist. So you have to look at it and accommodate those changes in the grammar box that you do for your language. Thì tôi không biết là ngôn ngữ của các bạn như thế nào ha, nhưng có thể là có một số cái loại từ nó không có hiện diện ở trong cái ngôn ngữ, giống như là mạo từ mà cô nói á, thì lúc đó mình phải gọi là mình phải tìm hiểu về cái ngôn ngữ của mình, và mình phải có những cái để mà từ đó mình thực hiện những cái điều chỉnh phù hợp để đưa vào cái hộp ngữ pháp này. Okay, and same way, there might be certain rules and regulations that you have that is in your language, which may not be fit into the grammar boxes. Like I told you, we have details of nouns where you want to give exercises. So you can also introduce the exercises. Thì trong ngôn ngữ nó sẽ có những cái cấu trúc, những cái quy tắc, đúng không? Thì nếu như mà có những trường hợp mà nó gọi là nó đi vào chi tiết á, giống như là những cái loại danh từ, những cái danh từ với những cái loại danh từ khác nhau, thì với những cái phần mà nó không có trong tiếng Anh á, hay là khác nhau giữa hai ngôn ngữ, thì những cái chi tiết đó mình có thể đi vào trong cái phần bài tập để mình giới thiệu cho trẻ. So in Vietnam, it's only 2 languages, right? English and Vietnamese, or you have something else?
Ở Việt Nam thì mình chỉ có tiếng Việt và tiếng Anh thôi đúng không? Hay mình có tiếng gì khác nữa không? Only two? Mainly, ma'am, there's some ethnic group, but it's just a minor group of people. Minor group. But you're not expected to teach that in your school. No. You're very lucky. You know, we have to teach Hindi, we have to teach Kannada, we have to teach English, and if the mother tongue is something else, we have to try to accommodate that also. It's crazy for us. Cô nói là Việt Nam mình rất là may mắn khi mình chỉ có tiếng Việt là chỉ dạy, chủ yếu là dạy tiếng Việt với lại là tiếng ngôn ngữ ngoại ngữ thôi ha. Còn như ở Ấn là sẽ có rất là nhiều những cái ngôn ngữ khác nhau mà phải tìm cách điều chỉnh để mà dạy, cho nên nó sẽ rất là kinh khủng. Another thing is whatever presentations we are doing in English, right? If the structure is same for you in your language, you can straight away replicate that same presentation for Vietnamese language. Một điều nữa đó là nếu như có những cái phần nào mà của tiếng Anh mà nó giống hệt trong tiếng Việt á, thì mình chỉ cần nhân bản đúng y cái bài trình bày đó trong tiếng Anh, mình đưa qua tiếng Việt theo đúng y cái cách như vậy, nếu mà giữa hai cái ngôn ngữ nó giống, cái phần đó nó giống hệt nhau. And the best guide for you is to remember what Montessori said about psychogrammar, right? So that will guide you. Always make sure that what you're offering in your language adheres to that principle that Montessori has given of psychogrammar. It should be for the child to experience, for the child to live it, for the child to use his hands and senses and understand grammar, not by heart. Và một cái gọi là giống như cái kim chỉ nam cho các bạn ở đây á, là các bạn hãy nhớ đến cái điều mà bà Maria Montessori đã nói về cái tâm ngữ pháp, để khi mình giới thiệu cái ngôn ngữ đến cho trẻ, mình nhớ là mình phải luôn để cho trẻ có được cái trải nghiệm với nó, trẻ có thể sống với nó, trẻ có thể sử dụng đôi tay và các cái giác quan để mà trẻ có thể cảm nhận nó, chứ không phải là chỉ học thuộc lòng. Okay, so once you are successful in doing that, you can take it parallel. Like if I have introduced noun in English, you might want to also introduce noun in Vietnamese, right? Or it can be the other way around. You want to first do Vietnamese, and then if you want, you can move it towards English. It depends on the kind of children you have, what your school wants you to do. Like if you say English is the first language, then English will come first, right? And then you'll give your language. So it, you know, the other factors that is there in your school also matter. So you need to discuss that with your school head or management or whoever. Và ví dụ như là mình giới thiệu danh từ đi ha, thì mình sẽ có giới thiệu danh từ bằng tiếng Anh cho trẻ, rồi sau đó mình giới thiệu danh từ tiếng Việt cho trẻ. Thì cái việc là mình xác định là mình sẽ giới thiệu danh từ của cái ngôn ngữ nào trước cho trẻ, nó sẽ phụ thuộc vào là cái nhóm trẻ của mình là những trẻ như thế nào, hay là cái trường của mình nó đang, những cái yếu tố ở trong môi trường của mình như nó đang là gì. Ví dụ như trường của mình là trường nói tiếng Anh, thì lúc đó tiếng Anh là đầu tiên đúng không, thì mình sẽ giới thiệu tiếng Anh trước, rồi sau đó đến cái tiếng còn lại. Còn nếu như mà tiếng mẹ đẻ là cái giống như là cái ngôn ngữ chính á, thì mình sẽ giới thiệu nó trước. Thì cái này các bạn sẽ cần phải cân nhắc những cái nhân tố khác nhau trong môi trường cũng như là với ban quản lý trường để mà mình xác định là mình sẽ giới thiệu cái nào trước. Okay, so once the children discover that pattern, the way you're offering in one language, they won't take much time to do it in the second language. They'll pick it up very quickly. Bởi vì một khi mà trẻ đã nhận ra được cái giống như cái khuôn mẫu của một cái ngôn ngữ rồi á, thì khi mình giới thiệu cái ngôn ngữ thứ hai nó sẽ không có mất nhiều thời gian, nó sẽ rất là nhanh chóng để trẻ có thể nắm bắt được. Your grammar symbol will remain the same thing if you have the same concept. Okay, so the grammar symbol does not become a problem. It's only the grammar box and the name that we have printed on it that you have to take care. Còn về cái ký hiệu á, thì nó không có thay đổi gì ha, chỉ là mình xem thử là nó có những cái loại từ này nó có cái số lượng các cái loại từ có giống nhau hay không, cho nên cái ký hiệu là nó không thay đổi rồi. Chỉ có là những cái tên, những cái thử thẻ ở trong các cái hộp ngữ pháp á, thì mình mới phải cân nhắc và kiểu như là phải làm nó. So grammar boxes need to be started early. Okay, much of the work that we do, it should be covered in lower elementary itself, so that when they go into the upper elementary, the children can revisit that concept.
It's not about teaching those concepts when they are in the upper elementary. They will lose their interest in doing it, okay? Because they are going to go into abstraction. Và với thuật ngữ Pháp á, thì mình phải giới thiệu rất là sớm cho trẻ. Và phải bảo đảm là mình gọi là giống như mình giới thiệu được hết những cái khái niệm ở trong cái thuật ngữ Pháp này trong cái giai đoạn mà 6 đến 9, để mà sau này khi mà trẻ lên 9 đến 12 á, thì trẻ giống như là chỉ ôm lại thôi, chỉ ôm lại những cái mà trẻ đã học về thuật ngữ Pháp trước đó. Bởi vì nếu mà mình không có hoàn tất nó trong giai đoạn 6 đến 9 mà mình để sang 9 đến 12 mình mới giới thiệu cho trẻ, thì lúc đó trẻ sẽ không còn hứng thú với nó nữa, lúc đó trẻ bắt đầu chuyển qua cái giai đoạn nó trừu tượng hơn rồi. It means that the children are getting the presentation of the whole first, okay? We are looking at noun. So when you say noun is a name of a person, place, animal, thing. It's a whole, it's a very general overview that you're giving. But that's not all. There are many things. There are a lot of details that we are going to be giving, right? So we first give the whole, then we give the details, and then you give exceptions. Ok. Và cái trình tự mà mình sẽ giới thiệu cho trẻ là mình sẽ đi từ cái tổng thể trước. Ví dụ như là danh từ, đúng không? Thì sẽ có danh từ, tên gọi, nơi chốn, địa điểm, đồ vật, rất là nhiều cái chi tiết ở bên trong. Thì mình sẽ đi từ cái tổng thể này trước, rồi sau đó mình mới giới thiệu vào những cái chi tiết ở bên trong cái tổng thể đó. Rồi sau cái chi tiết này mình mới đi tiếp đến mình giới thiệu những cái trường hợp ngoại lệ cho trẻ. So the older children are going to extend their grammar, even with some extension exercises, which you can give them in the upper elementary. Okay. And for that, you just go deeper and deeper into a certain part of speech that they're doing, connected with sentence. You know, this I'm only talking about grammar. There are other things. There are spoken language, there is written language. So we'll come to that later on. I'm only specifically talking about grammar. Thì ở đây tôi chỉ đang nói riêng về ngữ pháp thôi ha, còn cái phần ngôn ngữ nói và ngôn ngữ viết á, thì mình sẽ nói nó ở cái phần khác. Khi mà trẻ lên đến cái giai đoạn 9 đến 12 thì mình sẽ giới thiệu cho trẻ có thể là những cái mở rộng hơn để trẻ làm việc đi càng ngày càng sâu hơn vào một cái loại từ cụ thể nào đó để mà liên hệ đến câu. Thì nó ở cấp, cô đang nói ở đây là về cấp độ ngữ pháp ạ. Okay, the older children, they will also get into grammar work where, you know, it goes a little more deeper, like you can get into historical aspects, right? Historical aspects of language. Like, for example, when you look at English, the influence of German, the influence of French, the influence of, you know, the countries around the Celtic, Middle English, Old English, there's a lot of those that happens with English, right? So somebody invaded somebody and then, you know, they took over that land and they changed the language. You know, many words got added. You know, there are a lot of these things, changes that happen in languages. All of those kind of changes, you can offer it for an upper elementary child. They will study the language in depth. Ngoài ra thì với trẻ 9 đến 12 á, thì trẻ sẽ có thể làm những cái công việc liên quan đến ngữ pháp ở cái khía cạnh là về mặt lịch sử. Ví dụ như trẻ sẽ nghiên cứu sâu hơn về cái ngôn ngữ để mà xem là có những cái, ví dụ như tiếng Anh á, thì nó sẽ trước đây nó có những cái ảnh hưởng từ tiếng Pháp hay tiếng Đức hay là tiếng Anh cổ trước đây như thế nào, hay là khi một cái vùng đất đó bị một cái đất nước khác xâm chiếm thì lúc đó cái ngôn ngữ nó thay đổi ra sao, nó có thêm những cái từ nào vào. Thì những cái công việc nghiên cứu về lịch ngôn ngữ ở cái cấp độ lịch sử như vậy mình có thể giới thiệu cho trẻ 9 đến 12 làm việc với nó. So they can go into a deeper understanding of spelling change, pronunciation change, meaning change, which happens grammatically. Thì lúc này trẻ sẽ có thể làm việc nghiên cứu sâu hơn về ngôn ngữ để trẻ hiểu được những cái thay đổi về mặt chính tả, về mặt phát âm, về mặt ngữ nghĩa mà nó gọi là liên quan đến ngữ pháp. Like if I have to give you an example, right? If I say box, which is singular, boxes become plural, okay? But if I take a word that comes from, let's say, the Greek language, like, if I take the word phenomena, okay,
then the other counterpart is going to be phenomenon. It's not phenomenas. I can't add s there, right? Ví dụ như là trẻ tìm hiểu về cái danh từ về là số lượng như hôm bữa mình học với mọi người, ví dụ như là từ box thì khi chuyển qua số nhiều thì nó sẽ là boxes, nhưng mà ví dụ như cái từ phenomenon là hiện tượng á, thì chuyển qua số nhiều nó không phải thêm s như vậy, mà cái từ phenomenon nó chuyển là thành là phenomenon. So why is that happening like that? Because though that word is in the English language, it is still following the rules of Greek or the Latin origin that is there. And that a child of 6 to 9 will not be able to get it. But when the children of 9 to 12 study the language, then they understand what is happening. Vậy thì tại sao nó lại có cái sự khác nhau như vậy? Đó là bởi vì những cái từ này nó cũng ở trong tiếng Anh, nhưng mà những cái từ này nó vẫn đi theo cái nguyên tắc của cái từ gốc của nó. Thì cái từ gốc nó có thể là từ tiếng Latin hay từ tiếng Hy Lạp. Thì với trẻ 6 đến 9 á, thì có thể trẻ chưa có thể hiểu được những cái điều này, nhưng trẻ 9 đến 12 thì có thể nghiên cứu và hiểu được những điều này. I think, Yen, they better take a 5-minute break, because there's a lot that I'm going to talk, and I want them to understand, because I am, as I told you last time, I am more worried because this is English and I don't know in Vietnamese. Now I gave you that example actually, right? Phenomena. Now I'm wondering if suppose somebody who there does not know the word phenomena, how will they understand this? Right? So I really don't know, but yeah, I still have to give a little more about understanding about what we are doing. So probably it may become too heavy for them. Okay, so maybe a 5-minute break should help them. Yeah. Mọi người ơi, cô nói là cô hôm nay mình khá là nhiều thông tin đó, và đặc biệt là cô như hôm trước cô có nói là cô cũng khá là quan ngại bởi vì đây là tiếng Anh, và cô cũng sợ là có những cái từ cô nói ra mọi người chưa có liên hệ được, và với cái phần này thì cô phải giải thích cho mọi người khá là nhiều và nó khá là nặng, cho nên là mọi người hãy nghỉ giải lao 5 phút ha, để mà mình có thể tiêu hóa rồi sau đó mình lại đi tiếp ạ. So I already have someone saying they don't know how to write the material file. Well, so the introduction bit of it, whatever I'm saying now, right? It's an introduction. So probably that should be fine for you. That should work out for you. It should, because it's your understanding of what I'm saying. That's about it. Maybe, if you have those points, you can word it out. That's perfectly fine. All introductions are like that. It is your understanding. Okay. Yeah, I'm also worried because I'm worried about what you're going to write for the presentations, right? When you give presentations, because some of you know English, some of you are with Vietnamese, but I'm okay with grammar boxes because it is very technical. Okay, so it will, I'm sure even for your language, it will almost be the same. And for this course, we are doing the basics of grammar. We are not moving into the advanced grammar yet. We are not moving into the advanced grammar. We are looking at the basic grammar because we have no clue how sentence formation goes in your language, right? Like, for example, we analyze sentences. We say we have something called as elliptical sentence. We have something called as nominal cases. Okay. And these are things in English that even in our school, like our traditional school, even I didn't study that in school. I studied it only after I did my Montessori course, right? The first time I heard that. So we have to see how we go with that. So we are looking at the basic English. Maybe if people are still interested, because that is not in our course format for this year. If they are still very much interested in that, maybe we'll have to take a separate session, not the course, but something different. And I think only English speaking people will be able to understand if you ask me. Because even when in India, when I do it for my students, right, I spend so much time helping them with it because they are like, we never learned this, right? So we'll see how that goes. Wow. Anh Sĩ có hỏi cô là anh Sĩ không biết là viết file giáo án như thế nào, thì cô nói là thật ra cái buổi hôm nay mình đi đến buổi này là buổi thứ 3 á mọi người, thì nó vẫn đang nằm trong cái phần mà mọi người sẽ viết ở cái phần gọi là giới thiệu á, cái phần giới thiệu về cái lĩnh vực này. Thì như mọi người biết cái cách viết về cái phần giới thiệu rồi đó là tất cả những cái điểm mà cô chia sẻ với mọi người nắm được những cái điểm nào mọi người
hiểu nó như thế nào, mọi người giải thích nó như thế nào thì mọi người viết nó trong cái phần giới thiệu của mọi người. chị Vân cười. Và cô nói là ở đây á, với ngữ pháp, với cái phần ngữ pháp á, cô chỉ đi trong cái chương trình đào tạo này, cô chỉ đi ở cấp độ cơ bản thôi. Và với cái hộp ngữ pháp thì nó ok, bởi vì nó vẫn khá là mang tính kỹ thuật, và cô nghĩ rằng là tiếng Việt của mình nó cũng sẽ không có khác gì mấy. Còn thực tế ở bên Ấn á, là cô nói tới cái cấp độ cao cấp hơn, mà cô nói những cái gì ra là em lần đầu tiên em được nghe luôn á. Và cô nói là cái đó thậm chí là trước đó cô cũng không có được học ở trường, mà chỉ được học sau khi mà tham gia cái chương trình đào tạo giáo viên Montessori thôi. Và cô cũng phải mất rất là nhiều thời gian để mà giải thích cho học viên của cô ở bên Ấn hiểu được cái phần cao cấp đó. Dạ. Okay, so you take your break for 5 minutes and then we meet again. Mọi người nghỉ giải lao 5 phút cho mình quay lại nha. Nghe hấp dẫn quá anh Sĩ.
Can we go ahead? Yeah. Do they have any questions so far, or can I continue? Đến đây mọi người có câu hỏi gì không hay là cô sẽ đi tiếp ạ? Yeah, please go ahead, ma'am. Okay, so let's go ahead. So we are looking at now very specific question. When do we present grammar boxes? You know that it has to be presented early, but when? Bây giờ mình sẽ đi vào cái câu hỏi rất là cụ thể ha. Khi nào mình sẽ giới thiệu hộp ngữ pháp cho trẻ? Các bạn biết là nó sẽ rất là sớm rồi đó, nhưng mà cụ thể là khi nào? So when the children enter the environment, you would have started with trying to understand what the child already knows. If the child is from a Montessori background, if not, you want to know at what level the child is. Thì sau khi mà trẻ vào môi trường tiểu học á, thì chúng ta sẽ cố gắng để tìm hiểu xem là trẻ đã biết được đến đâu. Cả đối với trẻ, những trẻ mà đến từ môi trường Montessori cũng như là những cái trẻ không đến từ môi trường Montessori, thì mình cần phải biết được là trẻ đã biết được những gì rồi. So you would want to begin with the transitional activities so that you can help the children in terms of their writing, in terms of their reading, because we said that in an elementary, writing and reading should go hand in hand. In primary, writing comes first and reading comes later. Rồi các bạn sẽ có thể bắt đầu với một số những cái hoạt động chuyển tiếp để hỗ trợ cho trẻ trong việc viết và đọc. Và các bạn có nhớ là trong tiểu học á, thì viết và đọc sẽ luôn song hành cùng với nhau, chứ không phải như trong mầm non là viết trước rồi mới đến đọc. So let me assume that the first 2 or 3 weeks you're concentrating on, helping them with the transitional activities, trying to figure out where they are, how much they know. And after that, you can straight away begin with your word study, and parallel to the word study, you can also start with the grammar boxes. Rồi sau khoảng giả sử là sau khoảng 2-3 tuần các bạn đi những cái hoạt động chuyển tiếp này với trẻ, các bạn biết là trẻ đang ở đâu, trẻ đã biết được những gì rồi, thì lúc đó các bạn có thể bắt đầu giới thiệu nghiên cứu từ cho trẻ, và song song với nghiên cứu từ thì các bạn sẽ giới thiệu hộp ngữ pháp cho trẻ. A common mistake that we all adults do, right? We say that when the children have come in the first year, if I'm going to start word study, then let me start word study for everybody. That's because I think we have been to a school where when they did a lesson, they started that same lesson for everybody, right? The teacher started with that, right? But it's not like that here. So I can do for maybe 7 children, I will start off with word study. Another 7 children, I might not have started word study, but maybe I will enter into grammar boxes. Another 5 children, I feel that, they need little more time to do the transitional activities. They're a little weaker. Let me help them a little more. And so I keep them with the transitional. So there is a variety in the environment. Okay, I see. Và có một cái lỗi mà thường hầu hết người lớn nào cũng mắc phải, đó là chúng ta nghĩ mà ở cái năm đầu tiên này nè, khi chúng ta giới thiệu cái nghiên cứu từ cho trẻ thì chúng ta sẽ giới thiệu nghiên cứu từ cho tất cả các trẻ trong môi trường. Nhưng mà cái điều này nó